Muốn cho xanh tóc đỏ da, kéo nhau lên núi tìm hà thủ ô. Bạn mới ngoài 30, thậm chí trẻ hơn, nhưng khi soi gương lại thấy những sợi tóc bạc xuất hiện ngày càng nhiều. Và gần như ngay lập tức bạn ra đường sẽ nghe một câu, máu xấu rồi đó. Có người bảo phải bổ máu, có người bảo ăn mè đen, người khác lại khuyên uống nước đậu đen, hà thủ ô. Nhưng khoan đã, tóc bạc thực sự có phải do máu xấu hay không? Nếu không phải, tại sao người ta lại truyền tay nhau câu này từ bao đời nay? Và nếu như bạn đang bạc tóc sớm, có thứ gì bạn ăn vào thực sự giúp hỗ trợ mái tóc hay không? Câu trả lời có thể khác xa những gì bạn vẫn nghĩ. Trước hết, hãy nhìn vào nơi quyết định màu tóc, không phải ở ngọn tóc, cũng không phải ở phần tóc bạn nhìn thấy mỗi ngày, mà nằm sâu bên trong nang tóc. Ở đó có những tế bào tạo ra sắc tố melanin. Chính sắc tố này góp phần quyết định tóc của bạn có màu đen, nâu hay các màu khác. Khi hoạt động tạo sắc tố suy giảm, tóc mọc ra sẽ nhạt dần và cuối cùng trở thành tóc bạc hoặc trắng. Vì vậy, xét theo y học hiện đại, tóc bạc không có nghĩa là máu của bạn bị xấu, cũng không thể nhìn vào vài sợi tóc bạc rồi kết luận cơ thể đang có máu độc hay máu bẩn. Nhưng câu nói nhân gian này cũng không hoàn toàn xuất hiện từ hư không, bởi nang tóc vẫn cần oxy và chất dinh dưỡng được đưa đến qua hệ tuần hoàn. Khi cơ thể thiếu một số chất cần thiết, tóc có thể bị ảnh hưởng. Đó là lý do tại sao người xưa có thể liên hệ tóc với huyết. Trong Đông y, tóc còn được gọi là phần dư của huyết, và quan niệm về huyết có mối liên hệ với tóc. Nhưng cần phân biệt rõ, đó là cách lý giải của y học cổ truyền. Còn nếu nói theo y học hiện đại, chúng ta không thể kết luận tóc bạc là do máu xấu. Hai cách nhìn có thể được đặt cạnh nhau, nhưng không thể đánh đồng thành một. Có một nguyên nhân mà bạn gần như không thể thay đổi bằng một món ăn. Nếu trong gia đình bạn có người bạc tóc sớm, khả năng bạn cũng xuất hiện tóc bạc sớm có thể cao hơn. Đó là lý do có người mới ngoài 20 hoặc 30 tuổi đã có rất nhiều tóc bạc, trong khi người khác đến lớn tuổi hơn mới bắt đầu bạc. Vì vậy, nếu bạn còn trẻ nhưng tóc bạc và gia đình cũng có tiền sử tương tự, đừng vội nghĩ mình đang thiếu máu hay máu xấu. Có thể đó đơn giản là câu chuyện của gen. Nhưng có một yếu tố khiến câu chuyện trở nên thú vị hơn. Bạn có từng thấy một người sau một thời gian cực kỳ căng thẳng, tóc bạc xuất hiện nhiều hơn? Điều này không hoàn toàn là chuyện tưởng tượng hay trong phim ảnh. Stress có tác động đến các cơ chế liên quan đến tế bào sắc tố của nang tóc. Nhưng hãy nhớ, stress không phải cứ xuất hiện là tóc sẽ bạc, và cũng không thể nói một cách đơn giản căng thẳng là sẽ bạc tóc. Di truyền, tuổi tác và nhiều yếu tố khác vẫn có vai trò. Nhưng nếu bạn vừa bạc tóc sớm, vừa sống trong tình trạng căng thẳng kéo dài, thì đây là một yếu tố đáng để nhìn lại. Tiếp theo là hai thứ rất quen thuộc: thuốc lá và rượu bia. Hút thuốc đã được nghiên cứu về mối liên hệ với tóc bạc sớm. Điều này có thể liên quan đến nhiều cơ chế, trong đó có stress, oxy hóa và ảnh hưởng lên các tế bào của nang tóc. Còn rượu bia thì sao? Một số nghiên cứu cũng tìm thấy mối liên quan giữa uống rượu và tóc bạc sớm. Nhưng ở đây phải nói thật, có mối liên quan không đồng nghĩa với việc đã chứng minh một thứ trực tiếp gây ra thứ kia. Vì vậy, đừng hiểu thành uống một ly bia là tóc bạc, không phải vậy. Nhưng nếu bạn uống rượu bia thường xuyên, hút thuốc, stress kéo dài, ăn uống thất thường, thì đó là một lối sống hoàn toàn khác với việc chỉ có vài sợi tóc bạc do di truyền. Vậy còn thức khuya thì sao? Đây là chỗ mình muốn bạn cẩn thận. Rất nhiều người nói thức khuya là bạc tóc, nhưng hiện tại chưa có đủ bằng chứng để chúng ta khẳng định thức khuya trực tiếp gây bạc tóc. Tuy nhiên, thức khuya kéo dài thường đi cùng với thiếu ngủ, stress, sinh hoạt bất thường và chế độ ăn không tốt. Vì vậy, thay vì nói thức khuya làm bạc tóc, hãy hiểu đơn giản hơn. Một lối sống thiếu lành mạnh kéo dài không phải là môi trường lý tưởng cho sức khỏe của cơ thể và mái tóc. Và đây mới là phần đáng để bạn quan tâm. Nếu tóc bạc xuất hiện sớm hoặc tăng nhanh bất thường, chúng ta không nên chỉ đổ hết cho tuổi tác. Một số tình trạng thiếu hụt dinh dưỡng và một số bệnh lý có thể liên quan đến tóc bạc sớm. Ví dụ như vitamin B12. Ngoài ra còn có những yếu tố dinh dưỡng khác được nghiên cứu liên quan đến quá trình tạo sắc tố và sức khỏe của tóc. Nhưng đừng nghe đến đây rồi lập tức mua vitamin về uống. Bạc tóc không đồng nghĩa với thiếu B12. Muốn biết mình có thiếu gì hay không?
phải dựa vào chế độ ăn, lối sống, triệu chứng và khi cần thì nên kiểm tra y tế. Nếu muốn chăm sóc mái tóc từ bên trong, hãy bắt đầu từ thứ đơn giản nhất. Một chế độ ăn đủ chất, trứng, cá, thịt và sữa có thể cung cấp vitamin B12, rau lá xanh và các loại đậu cung cấp folate, thịt, hải sản, đậu và các loại hạt cung cấp nhiều khoáng chất như sắt và kẽm. Ngoài ra, các loại hạt và hải sản cũng cung cấp đồng. Còn rau củ quả nhiều màu giúp chế độ ăn đa dạng hơn về các chất chống oxy hóa. Nhưng xin hãy nhớ, đây là hỗ trợ dinh dưỡng, không phải thuốc nhuộm tóc từ bên trong. Nếu tóc bạc do di truyền hoặc quá trình lão hóa sớm, không có món ăn nào được chứng minh chắc chắn có thể biến toàn bộ mái tóc bạc trở lại thành màu đen. Vậy còn mè đen và đậu đen thì sao? Đây đều là những thực phẩm có giá trị dinh dưỡng và hoàn toàn có thể xuất hiện trong một chế độ ăn cân đối. Nhưng nói ăn mè đen là tóc đen lại hay uống nước đậu đen là sẽ hết tóc bạc thì hiện chưa có bằng chứng đủ mạnh để khẳng định. Còn hà thủ ô thì càng phải cẩn thận hơn. Hà thủ ô là một vị thuốc truyền thống được sử dụng với mục đích bổ dưỡng và hỗ trợ tóc theo y học cổ truyền. Nhưng điều đó không có nghĩa là dùng tùy ý sẽ an toàn. Các tài liệu y khoa đã ghi nhận hà thủ ô bao gồm cả một số chế phẩm đã qua chế biến có thể gây tổn thương gan. Vì vậy, nếu muốn sử dụng, không nên tự ý dùng kéo dài hoặc dùng liều không rõ ràng. Nếu tóc bạc xuất hiện rất sớm và tăng nhanh bất thường, hoặc đi kèm rụng tóc nhiều, mệt mỏi hay những thay đổi sức khỏe khác, đừng chỉ tìm một món ăn trên mạng, hãy nói chuyện với bác sĩ. Tùy trường hợp, bác sĩ có thể xem xét chế độ ăn, tiền sử gia đình và những xét nghiệm cần thiết để tìm ra nguyên nhân. Đừng tự chẩn đoán máu xấu và cũng đừng tự uống một loại vitamin nào chỉ vì vài sợi tóc bạc. Vậy cuối cùng, tóc bạc sớm có phải do máu xấu hay không? Không, hoàn toàn không. Tóc bạc không phải là cách để cơ thể nói rằng máu của bạn bị bẩn hay bị xấu. Màu tóc liên quan đến hoạt động của các tế bào tạo sắc tố bên trong nang tóc. Di truyền và tuổi tác là những yếu tố rất quan trọng. Stress, hút thuốc và một số yếu tố lối sống có thể liên quan. Một số thiếu hụt dinh dưỡng hoặc bệnh lý cũng cần được xem xét trong những trường hợp phù hợp. Còn ăn gì? Ăn đủ đạm, đủ vitamin và khoáng chất từ những nhóm thực phẩm. Đừng trông chờ một món ăn có thể nhuộm đen tóc từ bên trong. Và nếu bạn bạc tóc sớm hoặc tăng nhanh bất thường, đừng hỏi trước ăn gì để hết tóc bạc, mà hãy hỏi tại sao tóc tôi bị bạc. Bởi nếu nguyên nhân là thiếu chất, bạn có thể tìm cách khắc phục. Nếu là bệnh lý, bạn cần phải xử lý nguyên nhân. Còn nếu đó là di truyền, thì tóc bạc không phải là máu xấu, nó chỉ đơn giản là cách nâng tóc của bạn đang thay đổi theo thời gian. Hay đó chỉ là tóc đang kể câu chuyện của cơ thể theo cách mà nó biết.